Đi chậm thôi. Cún đi chậm thôi, em đi thế là sao được? Nhanh, nhanh thế. Đúng rồi, thôi em đã đi đầu xong lại còn không vướng cái gì mà chị đi nhanh thế. Đúng rồi, chị là chị. Thằng nào có cái mũi đẹp thế? Thằng nào có cái mũi đẹp thế? Thằng nào có cái mũi đẹp thế? Nào, nó chỉnh thế nhỉ? Nào. Ra trời cương xem nào, thằng nào nó chỉnh chưa? Nào, nó chỉnh chưa?